Xin kính chào tất cả các anh chị chuyên gia đánh giá nội bộ của Đài Đại Lộc nói chung và các anh chị đánh giá trưởng trong cái đợt đánh giá tháng 3 này nói riêng. Thì sau đây tôi sẽ hướng dẫn các anh chị chúng ta cái cách tạo kế hoạch cũng như cái cách tiến hành đánh giá nội bộ trên hệ thống Smart. Thì trước tiên chúng ta đăng nhập, các anh chị có thể đăng nhập theo cái địa chỉ như trên, và sau khi cái cửa sổ màn hình xuất hiện như thế này thì chúng ta bấm vào cái nội dung thứ tư bên cái phải của cái giao diện màn hình, vào cái internal audit, click vào đây để chúng ta nhập user và password. Thì hôm nay xin lỗi anh Phan Văn Ân, tôi xin phép sử dụng cái user của anh để thực hành trực tiếp trên hệ thống. Đây, các anh chị nhập user password vào, đánh enter thì nó sẽ ra cái giao diện như thế này. Thì trên này có rất là nhiều cái nội dung liên quan đến cái module internal audit. Thì hôm nay tôi giới thiệu với các anh chị cái nội dung chính là cái tạo kế hoạch. Đấy, thì các anh chị vào cái nội dung thứ 5, complete annual audit plan. Chúng ta vào đây và chúng ta vào cái kế hoạch 26. Đây. Thì trên màn hình sẽ xuất hiện là cái kế hoạch tổng thể của năm 2016. Gồm có đánh giá tháng 3, tháng 4, tháng 3, tháng 6, tháng 9, tháng 12. Đấy, các anh chị lưu ý được phân biệt bởi các cái màu khác nhau. Các anh chị kéo xuống dưới này chúng ta thấy đây, chi tiết của từng tháng, bộ phận nào ai là auditor, ai là auditor, ngày đánh giá là ngày nào. Đấy, các anh chị thấy được phân biệt với nhau bởi các cái màu. Các anh chị chú ý nha. Và bây giờ hoặc là các anh chị có thể là có cái file đính kèm ở đây, attach file đây, file Excel. Thì ở đây nó tổng thể kế hoạch thì nó cũng thể hiện ở trên cái file này. Các anh chị có thể vào đây để xem, tải về máy. Bây giờ thì tôi sẽ vào cái tạo kế hoạch đánh giá đối với bộ phận kinh doanh. Các anh chị còn lại thì đánh giá bộ phận nào chúng ta vào cái bộ phận đó, chúng ta kết vào đây. Ví dụ bộ phận kinh doanh ở tháng 3 thì ta kết vào đây. Thì tương tự các cái tháng khác, ví dụ kinh doanh tháng 4 thì chúng ta xuống cái màu này kết vào đây. Các anh chị lưu ý ha. Như vậy là bây giờ ở đây là kế hoạch tháng 3, ở đây chúng ta vào cái màu xanh lơ này, kết vào kinh doanh này. Tiếp theo là chúng ta kết vào cái Project Audit Plan. Đấy. Thì xuất hiện là cửa sổ như thế này. Các anh chị bắt đầu chúng ta sẽ điền các cái thông tin vào trong cái kế hoạch này. Thì cái thông tin thứ nhất thì cái này thì chúng ta không cần phải điền, cái này nó sẽ tự động, hệ thống nó tự động nhảy. Cái thứ hai là organization, cái tổ chức. Thì chúng ta bấm vào đây, bấm vào cái biểu tượng là cái vật này và chọn cái bộ phận chúng ta đánh giá, chúng ta bấm vào đây, bộ phận kinh doanh. Thì chúng ta chỉ kích chuột vào đây, nó sẽ nhảy lên. Cái thứ hai là audit type. Thì chúng ta bấm vào cái biểu tượng cái tam giác đen ở đây này, chúng ta chọn audit, internal audit. Và cái phần mục đích đánh giá ở đây thì chúng ta có thể là đánh cái mục đích vào, ví dụ như là đánh giá nội bộ. Đấy. Cái tiếp theo là chọn cái ngày đánh giá, từ ngày nào đến ngày nào. Ví dụ như cái kế hoạch của đánh giá phần kinh doanh là ngày 23, ngày 24 tháng 3, nó đây đến ngày 24 tháng 3. Thời gian là buổi chiều từ 1:15, tức là 13:15 cho đến 17 giờ. Các anh chị lưu ý ngày và cái thời gian ở đây thì Lead Auditor chúng ta có thể là hoàn toàn quyết định cái kế hoạch này. Tuy nhiên là cái thời gian các anh chị nên dựa theo cái thời gian mà chúng tôi đã sắp xếp.
Trong trường hợp có thay đổi thì các anh chị phải trao đổi lại để mà chúng tôi cần đối xem xét để khỏi trùng lệch giữa các bộ phận, để cho cái kế hoạch chúng ta được tổ chức, tức là nó không trùng lặp giữa các bộ phận, để ban lãnh đạo cũng như ban cố vấn SCG có thể tham gia hỗ trợ các cái bộ phận trong quá trình đánh giá. Các anh chị lưu ý nhé. Và sau khi chúng ta điền xong cái thông tin phía trên này thì chúng ta cái phần dưới này chúng ta không đi được nữa, thì chúng ta bấm vào cái biểu tượng dấu cộng xanh ở phía bên góc trái màn hình này, Correct Audit Plan, chúng ta bấm vào đây để tiếp tục điền thông tin. Thì nó sẽ xuất hiện cái giao diện cửa sổ như thế này. Thì trên này nó các cái biểu tượng mà cái vợt mà có cái dấu sao này, thì chúng ta các biểu tượng này thì chúng ta cần phải cập nhật thông tin. Thì ở trên này nó có thứ nhất List Auditor, vì cái này cũng đã có rồi, chúng ta không cần phải cập nhật thêm, hoặc là Auditor. Thì trong trường hợp mà nếu có sự thay đổi thì chúng ta có thể bấm vào cái biểu tượng này, dấu cái vợt có dấu sao này để thay đổi. Thì ở bên này thì có cái danh sách các cái chuyên gia đánh giá nội bộ. Chúng ta muốn thay đổi người nào thì chúng ta có thể tìm ở trên này, chúng ta kích vào, kích trục vào, nó nhảy qua bên này, hoặc là chúng ta bấm mũi tên, ví dụ như chọn Quang Vinh,เราbấm mũi tên này nó nhảy qua, nó nhảy qua. Ta bấm Quang Vinh, ta bấm mũi tên này là nó nhảy lại bên này. Và có thể cái cách nhanh nhất là chúng ta có thể đánh vào cái tên của cái chuyên gia đó vào trên này, thì nó cũng có thể tự động nhảy. Ví dụ như Nguyễn Quang Vinh, các anh chị nhớ là chúng ta đánh không dấu, vì cái tên hệ thống mà chúng tôi nhập là trước đây là tiếng Anh. Đấy, thì chúng ta đánh xong chúng ta enter nó nhảy qua bên này. Đấy. Nếu muốn mắc đây thì chúng ta chỉ kích đầu vào nó tự bay. Thì sau khi chúng ta lựa chọn các cái thành phần là auditor, thành phần đánh giá cùng, thì chúng ta đóng lại sai, lưu và đóng lại cửa sổ này. Thì tiếp theo là chúng ta phải chọn auditor, tức là cái người mà bị đánh giá. Chúng ta cũng vào đây. Thì thông thường là cái người bị đánh giá là cái người được cử đại diện, hoặc là thông thường là trưởng bộ phận. Thì cái bộ phận kinh doanh ở đây thì cái người đại diện ở đây là Nguyễn Thị Hiền. Nguyễn Thị Hiền. Thì chúng ta bấm vào đây cho nó nhanh. Chúng ta bấm enter, nó có thể nhảy qua. Tôi bấm sai cloud. Đây, Nguyễn Thị Hiền. Còn cái confirm audit này, tức là cái người mà xác nhận đánh giá, thì cũng chính là cái người mà đại diện cái bộ phận được đánh giá. Đấy, trưởng bộ phận hoặc là đại diện này, auditor này, chúng ta bấm vào. Bên này cũng là Nguyễn Thị Hiền. Không có dấu. Đây, bấm vào sai cloud. Cái tiếp theo là cái cloud plan, tức là cái người mà đóng kế hoạch lại, thì là quy định cái người đóng kế hoạch ở đây thì chính là MA. Thì các anh chị điền tên tôi vào, thì tất cả các anh chị đều điền trên cái phần này, cái cloud plan này là Nguyễn Phước Long nha. Chúng ta đánh enter, nó nhảy qua sai cloud. Đấy, như vậy chúng ta đã điền xong các cái thành phần tham gia đánh giá trong cái đợt này, kế hoạch của chúng ta. Và tiếp theo là chúng ta điền vào cái standard, tiêu chuẩn. Thì trên này có rất nhiều tiêu chuẩn. Thì các anh chị chọn cho tôi cái tiêu chuẩn Integrate QNS, tức là cái hệ thống tích hợp giữa ISO và OSHA. Ta kích vào đây. Tiếp tục chúng ta bấm Add Standard và bấm Cloud Refresh, nó sẽ đóng cửa sổ lại. Đấy, các anh chị thấy nó nổi lên này. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ chọn các cái yêu cầu.
Thì trên này nó thể hiện các yêu cầu đây, có rất là nhiều trang. Đấy. Mỗi trang thì có 5 cái yêu cầu này. Thì chúng ta có thể là cho nó thể hiện hết các cái trang ra bằng cách chúng ta bấm vào đây 5, 9, 50. Đấy. Đấy là nó sẽ thể hiện hết các cái yêu cầu lên một trang. Đấy. Và các anh chị lưu ý ở đây là hệ thống tích hợp giữa hệ thống ISO 9001 và OSAT 18000. Đấy, các anh chị nhìn trên cái mã đây thì cái phần trước này chính là yêu cầu của hệ thống ISO 9001, và cái phần sau cái dấu xuyệt này là hệ thống OSAT 18000. Những cái nào mà có cái phần sau không chính là yêu cầu của hệ thống OSAT, và cái phần trước không là yêu cầu của hệ thống ISO. Các anh chị lưu ý vậy. Và đối với cái yêu cầu thì đối với tất cả các bộ phận thì chúng ta phải xem xét đầy đủ các cái yêu cầu. Tuy nhiên là do cái chúng ta chia ra làm nhiều đợt đánh giá, cho nên thì mỗi đợt đánh giá thì chúng ta không nhất thiết phải xem xét hết các cái yêu cầu, mà chúng ta xem một số các yêu cầu đại diện. Tất nhiên là trong một năm thì chúng ta phải xem xét hết các yêu cầu. Bây giờ tôi sẽ chọn một số các yêu cầu cơ bản đối với bộ phận kinh doanh. Thì các anh chị cũng phải tùy theo cái bộ phận mà chúng ta đánh giá cái yêu cầu nào cho nó phù hợp. Đấy. Thì một số các cái yêu cầu chung cho các bộ phận thì chúng ta cũng có thể chọn như yêu cầu 4.2.3 và 4.5 yêu cầu về kiểm soát tài liệu. Đấy. Hoặc là cái yêu cầu 4.4.2 và 4.5.4 là yêu cầu về kiểm soát hồ sơ. Đấy. Một số cái yêu cầu nữa là thường xuyên. Ví dụ là tôi sẽ chọn thì để chọn là chúng ta làm như thế nào. Chúng ta ví dụ như về yêu cầu về kiểm soát tài liệu 4.2.3 đây. Thì để chọn chúng ta bấm vào cái biểu tượng ô vuông phía bên tay trái. Đấy. Kiểm soát hồ sơ chúng ta bấm vào đây 4.2.4 thì chúng ta bấm vào đây. Ngoài ra thì đối với phần kinh doanh thì có yêu cầu như sự hài lòng khách hàng 8.2.1 đây chúng ta bấm vào đây, hay là cái hoạt định sản xuất ví dụ như 7.5.1 chúng ta tìm cái này đây, chúng ta kích vào đây. Và cái chúng ta cũng có thể chọn thêm yêu cầu hướng vào khách hàng như thế nào 5.2 đây. Thì sau khi mà kích chọn xong thì các anh chị đây, kéo cái cửa sổ này lên, chúng ta thấy ở phía dưới này có cái dòng chữ add flow, và cái đầu ở này chúng ta bấm vào cái chữ này thì sẽ add những cái yêu cầu này vào đây. Thì các anh chị thấy nó sẽ thể hiện những cái yêu cầu chúng ta vừa chọn, và chúng ta tiếp tục bấm close and refresh để đóng cái cửa sổ này lại. Đây, như vậy là chúng ta đã chọn xong 1, 2, 3, 4, 5 các yêu cầu, 5 yêu cầu đối với cái bộ phận kinh doanh. Đây. Cái bước tiếp theo thì chúng ta sẽ từ các yêu cầu này chúng ta sẽ chọn tạo ra những cái câu hỏi để đánh giá đối với bộ phận. Câu hỏi dựa trên các yêu cầu này thì mời các anh chị chúng ta tiếp tục theo dõi cái cách tạo câu hỏi của clip thứ 2.